Nguyễn Mạnh Cường trân trọng kính chào quý khán thính giả. Kính thưa quý vị, trong buổi hội thoại ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp bác sĩ Richard Law. Ông là cha đẻ của chất gọi là humic acid. Ông đã hoàn tất cái chất này để cho vào một loại thuốc có thể chống chọi tất cả các loại virus xâm nhập cơ thể và gây ra các bệnh. Và hiện thời nhất là một căn bệnh mà tất cả mọi người trên thế giới đều lo ngại, đó là virus Ebola. Today guest is Dr. Richard Law, the father. Vị khách mời hôm nay của chúng ta là bác sĩ Law, người được xem là cha đẻ của humic acid. Bác sĩ Law nổi tiếng với nghiên cứu về công dụng của humic acid đối với cơ thể con người. Bác sĩ Law đã cho ra mắt một loại thuốc ngăn ngừa virus có tên là Virafenz. Chúng ta hãy cùng chào đón bác sĩ Please Law. welcome Dr. Richard Law. Chào anh. It's wonderful to have you on our show Chúng again tôi rất today. hân hạnh vì sự có mặt của ông trong chương trình ngày hôm nay. Trước đây, ông đã chia sẻ với khán giả rất nhiều thông tin y học bổ ích. Vì thế tôi rất mong chờ cuộc nói chuyện vào ngày hôm nay. Thời gian vừa qua, chúng ta nghe rất nhiều về dịch bệnh Ebola ở miền Tây châu Phi đã lấy đi sinh mạng của rất nhiều người. Hình như là đã hơn 1.000 người rồi phải không thưa bác sĩ? Over 1,000 dead already, is it? That's correct. Okay. And can you update? Ông có thể cho chúng tôi biết một chút về tình hình căn bệnh này, cũng như những biện pháp đã được đưa ra để phòng tránh. Well, there is no medication. Ở thời điểm này, Ebola vẫn chưa có thuốc chữa trị. Thậm chí chúng ta vẫn chưa biết được nguồn gốc của loại virus này xuất phát từ đâu. Có thể là từ cây cối, động vật, hay một phần nào đó từ dưới lòng đất đã lan truyền virus này. Đã có giả thuyết là dơi và khỉ là hai loài đã lây Ebola sang cho người. Hiện giờ thì chưa có cách trị dứt Ebola. Biện pháp duy nhất bây giờ là cách ly. Anh có thể thấy là bây giờ các biên giới ở châu Phi đã bị đóng để ngăn ngừa sự phát tán của Ebola. So the only treatment really is quarantine. And as you've probably seen in the news, entire countries are closing their borders, particularly West Africa, to prevent the spread of Ebola. Okay, now if you think someone might have come into contact with this disease, Khi có một người đã bị nhiễm Ebola, triệu chứng và biểu hiện của người ấy sẽ như thế nào, thưa ông? Well, it's like a fever symptoms. Triệu chứng đầu tiên sẽ là sốt, nhức mỏi, nôn mửa và tiêu chảy. Vomiting, diarrhea, which become, all of that came at once. More and more severe. Okay. Dehydration is a Vâng, major dần dần problem người bệnh cũng sẽ bị mất rất là nhiều nước. Ebola. So what is make this disease so Điều gì dangerous khiến cho that bệnh it này has nguy killed hiểm so như many vậy, thưa ông? people? Ebola doesn't really care or isn't very particular about the kind of host cell it attaches to. Ebola không quan tâm đến loại tế bào nào chúng sẽ tấn công. Có thể nói chúng tấn công bất kỳ loại tế bào nào trên cơ thể. Vì thế chúng sinh sôi rất nhanh trên rất nhiều các bộ phận khác nhau trên cơ thể của chúng ta. Một trong những điều làm Ebola nguy hiểm, đó chính là vì nó sinh sản với một tốc độ quá nhanh. Một điều khác nữa là Ebola làm tê liệt hệ thống miễn nhiễm của chúng ta. Chúng làm cho hệ miễn nhiễm không thể phản ứng đối với Ebola. Vì thế, Ebola có thể sinh sôi mà không gặp bất cứ một sự chống cự nào từ cơ thể của chúng ta. It tricks the immune system into not reacting to the presence of the Ebola virus. And so the virus then spreads with little or no opposition by the host immune system. Okay, now when the patient get infected with this virus. Khi chúng ta bị nhiễm Ebola, chúng ta có thể thấy những vết lở trên da chúng ta, phải không, thưa bác sĩ? It's appear on their skin all over the body. Well, not so much on the skin, but hemorrhaging. Okay. So bleeding from... Không nhiều trên da, nhưng sẽ làm chúng ta chảy máu nhiều. Chảy máu không ngừng. Vâng, họ chảy máu liên tục bởi vì các tế bào của con người bị vỡ ra do virus. Điều đó sẽ dẫn đến sự mất nước nhiều, cho nên cách tốt nhất cho người bệnh Ebola là được truyền IV để bù lại lượng nước mất đi. Tuy nhiên, điều này cũng không thực sự hiệu quả, cho nên tỷ lệ chết vì Ebola là rất cao. Nếu chúng ta nhiễm Ebola, xác suất tử vong sẽ là 60 đến 90%. Replacement fluids, but that's very little and hardly effective. So the kill rate of Ebola is anywhere from 60 to 90%. That is, the chances are, if you get Ebola, you're going to pass away. Wow, you're gonna die if you got infected. My worst nightmare, in fact. Điều mà tôi lo ngại nhất chính là Ebola virus trong không khí.
Vậy có nghĩa là nếu chúng ta ở chung phòng với những bệnh nhân Ebola thì chúng ta có thể bị lây qua không khí mà chúng ta thở chung. The patient, everyone who breathes in and out breathes out moisture. Khi người ta thở ra, sẽ có hơi nước từ trong cơ thể. Virus sẽ đi theo hơi nước vào trong không khí. Vì thế, chúng ta ở chung phòng với bệnh nhân Ebola, chúng ta hoàn toàn có nguy cơ nhiễm bệnh. Trường hợp này đã xảy ra với nhân viên y tế giúp chữa trị Ebola ở châu Phi. Nhiều người đã chết vì lý do này. Many of them have died already. Now, how long is that virus live out in the air when that? Vậy thì virus này có thể sống trong không khí bao lâu sau khi ra khỏi cơ thể của chúng ta, thưa bác sĩ? Or they, through their fluid. Virus không thể sống quá lâu nếu chúng không được tạo điều kiện để sinh sản. Trung bình khoảng 1 ngày rưỡi đến 3 ngày. A day and a half to maybe 3 days. Wow, a day and a half. That's Một ngày rưỡi là một thời gian khá dài để nó tồn tại trong không khí. Well, it is a fairly persistent virus, yes. Vâng, con virus này sống khá lâu, nhưng sau khoảng thời gian đó, chúng sẽ không sống được nữa. Đó là trong trường hợp chúng không có điều kiện sinh sản. Well, I'm getting sweat when I. Tôi cảm thấy toát mồ hôi khi nghe ông nói đến đây. Con virus này thật đáng sợ. Vâng, nó thực sự rất tàn khốc. Okay, that was scary. I was getting scared now. So whenever that you see. Vậy khi chúng ta gặp một người bệnh Ebola, chúng ta nên tránh càng xa càng tốt, phải không thưa ông? Trừ khi chúng ta là bác sĩ hoặc là y tá. Unless you are a doctor or a nurse. Well, unless you have proper clothing. Proper clothing. Trừ khi chúng ta mặc đồ bảo vệ. Một trong những vấn đề các nhân viên y tế ở châu Phi gặp phải đó chính là thiếu dụng cụ bảo vệ. Một số nhân viên y tế thậm chí còn không có găng tay khi tiếp xúc với bệnh nhân. Medical gloves to help patients, and that being the case, again, if you come in contact with bodily fluids, including perspiration. Not with skin contact. Vậy là khi chúng ta tiếp xúc gần bệnh nhân, chúng ta không thể thiếu đồ bảo vệ được. Right, you gotta have something to protect. Okay, now from what I heard that. Tôi được biết là Virafenz có thể ngăn cản không cho virus tấn công cơ thể chúng ta. Ebola cũng là căn bệnh do virus gây ra. Vậy Virafenz có thể giúp ích đối với Ebola không, thưa ông? Well, Virafenz contains VFI humic acid. That's the active ingredient in Virafenz. Now, humic acid is a broad spectrum all natural viral fusion inhibitor. Thành phần chính của Virafenz là VFI humic acid. Humic acid là một hợp chất tự nhiên. Nó sẽ bám vào bề mặt của những con virus, đặc biệt là những chỗ virus dùng để bám vào cơ thể của chúng ta. Virus sau khi bám vào tế bào sẽ sử dụng những tế bào này để làm công cụ sinh sản. Nếu chúng ta lấp đi những điểm bám trên cơ thể của virus, thì chúng không thể bám cũng như sinh sản được nữa. Một khi không thể sinh sản, virus sẽ dần chết đi trong một thời gian ngắn. Như vậy, chúng ta cũng đã tăng thêm khả năng tiêu diệt virus của hệ thống miễn nhiễm. Nhưng không hẳn bất kỳ loại virus nào cũng có thể bị tiêu diệt như vậy. Ví dụ như virus Earth hoặc XIV, chúng có thể không cần sinh sản và ẩn đi một thời gian trong cơ thể chúng ta cho đến khi gặp nhiều điều kiện thuận lợi. Khi chúng ẩn đi, humic acid không thể diệt được. Tuy nhiên, khi chúng muốn sinh sản, humic acid sẽ ngăn cản chúng. Humic acid thực sự có hiệu quả trên rất nhiều loại virus, và Ebola cũng nằm trong số này. Vì thế, Virafenz rất hiệu quả trong việc chống lại Ebola. But when those viruses try to reproduce, that's when humic acid steps in and prevents their reproduction. Now, humic acid is broad spectrum. That is, it works against many types of viruses, mammalian viruses. And Ebola is one of those. So yes, Virafenz can certainly greatly help combat Ebola. Besides Ebola, ngoài Ebola ra, thì còn loại virus nguy hiểm nào mà Virafenz có thể ngăn ngừa không thưa bác sĩ? Như là West Nile virus chẳng hạn. Tôi có nghe nói về trường hợp về West Nile virus ở Santa Ana tuần vừa rồi. Wow. Chính là ở trong Orange County, rất gần bên với chúng ta. West Nile is a mosquito-borne virus. So if that's the vector, that is the way that the virus is. West Nile được lây lan bởi những con muỗi. Đó là cách con người bị lây nhiễm bệnh này. Mấy con muỗi này thì dễ dàng để đối phó với bệnh này. Chúng ta biết được nguyên nhân chúng từ đâu ra. Vì thế, West Nile có thể được trừ khử không mấy khó khăn. Còn đối với Ebola, chúng ta không biết nó từ đâu.
và cũng chưa biết làm sao nó đã lây sang con người. Something like Ebola where we don't know the vector, that is, we don't know how it's transmitted to people or how it's carried to people. Now, a lot of people in our Có nhiều audience khán have giả đã hỏi questioned về that, liều lượng của what is Virafenz. that Xin bác sĩ cho biết về liều dùng thông thường cũng như cho bệnh Ebola what của are the Virafenz được không? doses to preventive and curative use of Virafenz for this and other viral disease? Well, for prophylactic purposes, that is to prevent getting sick in the first place, Okay. I recommend one tablet in the morning, one tablet in Cho mục đích phòng tránh, chúng ta uống một viên vào buổi sáng, một viên vào buổi tối. Mỗi viên Virafenz chứa 250mg VFI humic acid. Nó sẽ giúp chúng ta phòng ngừa cảm cúm và đau vặt. Đối với bệnh herpes, khi phát bệnh, chúng ta uống một viên 3 lần trong một ngày. Nếu chúng ta bị nhiễm virus như cảm cúm chẳng hạn, lúc đó sẽ là 2 viên 3 lần một ngày. herpes outbreaks. Okay. If, depending on the severity and the frequency of occurrence of the outbreaks, one tablet 3 times a day might be warranted for herpes sufferers. In the case of therapeutic use, that is, if you are already sick, 2 tablets 3 times a day. For example, if you were to feel flu-y in the afternoon, you felt like a cold or the flu was coming on, it usually happens in the afternoon. Vậy nếu chúng ta bị cảm lạnh thì cũng có thể sử dụng thuốc này được phải không thưa bác sĩ? Absolutely, because the cold has not only bacterial component, Right. but also viral component, rhinovirus, Okay. coronavirus. So Okay. in that case, as soon as you start to feel sick, Cảm lạnh không chỉ do vi khuẩn mà còn do virus gây ra. Cho nên khi chúng ta bắt đầu cảm nhận được triệu chứng của cảm lạnh, chúng ta nên uống 2 viên ngay lập tức. Ngày hôm sau hãy uống 2 viên 3 lần một ngày. Lúc này chúng ta vẫn còn cảm thấy triệu chứng của bệnh, nhưng đến ngày kế tiếp, chúng ta sẽ cảm thấy khỏe hơn 100%. Okay. you feel almost symptom free. Back to normal. You still take 2 tablets 3 times a day. The day after, you're 100% better. For the Okay. flu, you're certainly free of the. What we found was that an individual. Nghiên cứu cũng chỉ ra rằng một người có thể uống 320 viên Virafenz trong một ngày vẫn không bị ảnh hưởng đến sức khỏe. And still be safe. So many people in our audience Có rất nhiều khán giả của chúng ta đi du lịch sang Á Châu, đặc biệt là Việt Nam. Trong những năm gần đây, Việt Nam thường xảy ra các bệnh như là H1N1, cúm gà, cúm heo. Vậy thì Virafenz có thể giúp cho những người này phòng tránh các căn bệnh này không, thưa ông? Now, would our audience benefit from taking this kind of drug to help protect them from this disease? Absolutely. If I were going to an area where there were Nếu tôi chuẩn bị đi đến những nơi mà từng có dịch bệnh như là cúm gà, cúm heo, H1N1, H3N2 hay là H5N7, tôi sẽ uống một viên 3 lần một ngày để bảo vệ cơ thể và phòng tránh các bệnh này. as prophylactic. Oh, To just help- to Tức là để prevent phòng even tránh if ngay you cả khi get chúng it. ta chưa bị nhiễm. That sounds wonderful. That's even if now I travel to Vietnam. Bản thân tôi cũng đi Việt Nam rất nhiều lần. Từ nay về sau, mỗi lần lên máy bay là tôi sẽ uống Virafenz trước để bảo vệ bản thân. Bởi vì tôi sẽ phải hít thở cùng một bầu không khí với rất nhiều người. Đây có lẽ là cách tốt nhất để phòng tránh bệnh tật khi chúng ta đi du lịch. So this is the best to prevent all kind of viruses. The last question that I'm concerned about now, why do you Là tại sao ông lại chọn Be Believe để làm nhà phân phối độc quyền cho sản phẩm Virafenz này, thưa ông? Well, Be Believe is certainly well known in the community here in Southern California. but Be also Believe là một công ty rất nổi tiếng ở miền Nam Cali và cũng là một nhà phân phối hiệu quả đặc biệt ở châu Á. Tôi đã từng đi lính ở Việt Nam, từng quen biết nhiều người Việt Nam, cho nên tôi rất cảm tình với họ. Nếu tôi có thể làm được một điều gì đó cho cộng đồng người Việt ở đây hay ngay trên đất nước Việt Nam, đó sẽ là niềm vui lớn đối với tôi. met very many nice Vietnamese people, Okay. and I do have a certain affinity and like of the Vietnamese people. So if I can help the Vietnamese community, whether it's here in the United States or eventually in Southeast Asia as well, that would be very gratifying to me. Thanks for being here, and hopefully we'll see you soon. No, you're certainly welcome. Thank My you, sir. pleasure. Thank you. Và kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị. Nếu quý vị có thắc mắc tất cả các câu hỏi ngày hôm nay mà chúng tôi vừa nói chuyện với bác sĩ Lop, quý vị có thể gọi vào số 1888 504 0888 hoặc vào trang mạng
www.vietshoppingtv.com.